Trai en tớ có 10.000, tớ đi được máy bay không? Thần kinh à, có 10.000 mà đòi đi máy bay vậy cha? Sunio tớ có 10.000, cho phép tớ đi taxi được không? Ha ha, có 10.000 mà cậu cũng đòi đi taxi của tớ. Vì mình không đủ tiền xin cậu thông cảm. Các bạn tuyệt đối đừng nhấn đăng ký và like nhé, thời buổi này rồi 10.000 ai mà chờ đi. Nobita, 10.000 đi được xe buýt đó cậu. Là ai đã nhấn like và đăng ký comment số 1 ta tới nhà kiếm luôn.